Không ăn ở nhà trong nhà nhé, để anh đi chợ nhá. Thấy chưa? Ngoan lắm nhỉ. Nào, ở nhà nhá. Chợ về à bạn? Bán rẻ đâu mua cho để tú không ngon đâu. Rồi chị ơi. Bán tiền một cây đi anh. Em bán đồng giá 10.000 một cây. Rồi chị ơi. Bán tiền cho các em. 10.000 chị ạ. Bắp cải là cũng 10.000 một cây à? Đồng giá à anh? Bắp cải. Cảm ơn nhá. Ghé về nhá. Bắp cải được bao nhiêu cân nhỉ? Dạ. Bắp cải này được khoảng bao nhiêu cân? Em cũng không rõ là bao nhiêu cân đâu, nhưng mà em bán Quả 10.000 một quả. Ừ, thế lấy cho em một quả. Lấy quả nào tươi tươi đi. dạ. Lấy quả nào nhìn đẹp đẹp đi. Mẹ xin lỗi các bạn. Đấy, nó lên luôn. Nó mới mua chứ. Đây rồi, mẹ lấy đồng tiền. Đây trả tiền với nha đấy. Đây mình. Chị cô lấy một cây nữa. Cô lấy 2 cân. 2 cây ạ. Bán cho cây ở đây. Lúc rồi bán bao tiền anh? Đây thì lấy con cây to nhất là đúng rồi. Đương nhiên. Bao nhiêu cân? Đang xếp lơ 1 mét á. Khoảng 1 mét. Dạ. Cần nó đẹp hết lơ 1 mét, một vài 1 mét. Đây bà lấy cái này gì? Dạ. Bao tiền cây bán theo cân nhá. Tôi bán theo quả cho bà. Bao tiền quả? Dạ, 10.000 ạ. 10.000 một cây. Bà nhá. Em gửi tiền nhá. Dạ. Chưa à? Con bao cây Dạ. nơi này? 10.000 bà. Con ăn đi. Dạ. Bao quả. Đừng đóng ơn gì bác thầy cũng không. Bán phải cắt lên kia. Bán phải cắt lên kia. Không phải.
về cái quả bắp cải để tạo. Dạ. Thôi mà nhiều có cả. Bắp cải thì rẻ. Bán tổng giá thôi. Nhưng mà cái này nó có phải cây rau mà Ngon. Ngon ngon ngọt. cái này phải nấu với cá ấy mà nhỉ? Nó chua chua nó mà. Chua chua hả? Chị ơi, lúc này lấy cái hóa đơn cho em ạ. Không ngứa đâu. Vâng, cái này không ngứa gì đâu. Quay tàu này. Cái này rau này có nấu ở nấu ở trên nông sản có mà. Lên là tiền cây đấy. 10.000. 10.000 đồng loạt lên đấy tí. Đồng giá. Này chắc làm hàng luôn đúng không? Làm hàng quay được gì? Cô nhá. Bán thêm một cái bắp cải nữa. Không cả. Cái này lấy tiền bả. Rau em ơi. Em lấy bên này được không anh? Được cái đấy. Lấy cho em quả này nhé. Rồi, em lấy cho cái súp lơ này. Bao nhiêu tiền nhỉ anh nhỉ? Được 30.000. Để em nhá. Lúc lo bao tiền cây đấy? 10.000 chứ ơi. Không phải. Vậy mà cái này là đủ. Cảm ơn bà nhé. Bà ơi, bao tiền cái mớ mơm kia bà ơi. Người gì đó? Bán cho ông đó. Đặt cặp cho 2 mớ. Một cái bắp cải. Đây, bà lấy một cái bắp cải. Bao nhiêu tiền là thích ăn? 20.000. Đây, bà lấy cái này. À bà lấy cái đấy ạ. Cái này về mua về muối sổi. Vâng, bà lấy cái đấy là bà đấy. Cái này ăn hụt mắc nó bay vài chén mà. Nó sạch sạch. Ô nhựa đấy bông. Ừ, hả, ô nhựa lên đi.
bị ấu á, ấu phải thay thái thì ấu ấy chứ. Nó ngó thôi, nó trung bình nhìn nó này giải cháu Thật nó bật nó kín hết. cháu thật. Dạ. Bán 10.000 một cây bà ơi. Có một cây này cho chú đi. Có lấy một cây này à? Bây giờ cơ mà. Rất nhiều. Chào bà nhá. Cô đi em ơi. Rau này rẻ ngon đấy nhỉ? Vâng, rau ở Long Trại em tự trồng đấy nhỉ? Thế á? Vâng. Bao tiền cây? Em bán đồng giá 10.000 đấy. 10.000 nữa? Vâng. Chợ chiều bán rẻ tí cho anh đi, anh nhiều người anh mua phát hết luôn. Em bán suốt từ nãy giờ rồi. Em còn mỗi bằng này đấy nhỉ? Không chia sẻ được tí nào à? Còn bằng này thì thôi em để cho anh nốt 20.000 3 cây rồi nó. Đây là nốt rồi. Đấy nốt. Em cũng về cho nó sớm đi ạ. Chợ chiều thì còn gì nữa. Đây rồi. Không biết có đủ để mua 3 cây rau không? Ôi. Ôi cho cháu xem cây chăn đấy ạ. Xem đi nhá. Đây này. Cô ơi, bây giờ cháu muốn mua một cái chăn để cho người già ấy. Mà đắp ấm thì cái nào được? Nếu lấy cho người già thì chỉ lấy cái này thôi, rộng rãi.
Cái này. Mềm mịn. Đây. Đấy, 2m3 rộng thoải mái luôn. Mà chất nó mềm. Chất lượng. Này của lông cừu nhỉ? Lông cừu cao cấp. Cái này là hợp lý. Rộng rãi, mềm mịn. Người già thì rất là phù hợp. Mà thế cháu lấy cái này các bạn. Rồi. Cháu về tiền. Cảm ơn nha. Vâng, cháu xin cháu về đấy ạ. Được nha. Cháu về nha cô ơi. Được nha. Chân thành cảm ơn quý khách. Bà ơi, Ôi, bà có nhà không ạ? ở nhà thôi. Vào nhà cho Vâng ạ. Đây thì cháu bỏ cái này đấy. cháu vào nhà đi. À vâng ạ. Bà đang làm cái gì đấy bà? Vào luộc khoai. À vâng. Cháu ngồi đi. Vâng ạ. Bà ơi, hôm nay cháu đi chợ ấy ạ. Cháu cũng có mua một cái chăn về để biếu cho bà. Vâng. Nọ cháu đến đây thì cháu cũng ngó qua thấy bà cái chăn của bà đắp thì có vẻ nó cũng không được ấm ấy. Vâng. Vâng, nên là hôm nay cháu đi chợ cháu có mua một cái chăn. Thế cảm ơn bà, cảm ơn cháu. Để về để biếu bà. Cái chăn này Cảm như bà chủ quán nói là những người cao tuổi đắp rất là ấm bà. Vâng. Vâng. Thì cháu bỏ đây nha bà nhá. Vâng. Vâng. Thế bà cảm ơn cháu. Vâng. Bà Cháu uống nước đi. à vâng. Mèo này đáng yêu thế. Để tương tí nước. Vâng ạ. Bà khổ lắm, bà không có cái gì Vâng, cho cháu xin cháu. bà. Vâng. Cháu với bà uống nước đi bà ơi. Vâng. Bà nuôi con mèo này lâu chưa bà? Mới lâu rồi. Đáng yêu thế. Ở với bà phải ngoan nhá, biết chưa? Nào. Bà hôm nay bà làm cái gì đấy ạ? Bà ở nhà chăm sóc mấy cô chơi thôi. À vâng ạ. Không về nhà. Vâng. Thế bà đang nấu cái nồi gì kia ạ? Cái người khoai. À. Cháu thích ăn khoai không? Cháu rất là thích bà ạ. Cái khoai này nó rất tốt cái sức khỏe, nó nhiều chất dinh dưỡng mà. Bà mới vừa luộc chưa chín. Chín thì bà mời cháu ăn khoai với bà. À, vâng ạ. Thôi bà cứ để bà ăn đi bà. Nhưng mà sao? Cháu về đến thăm bà thì được rồi. Không phải là cái gì cho bà đâu. Bà cũng có ăn. Vâng ạ. Cháu về thăm bà thế này thì bà vui lắm rồi. Vâng. Không có gì đâu bà ạ. Mùa đông năm nay rất là lạnh nên là cháu cũng muốn mua một cái chăn mới Vâng. để tặng cho bà, để bà đắp cho nó ấm hơn bà. Vâng, bà cảm ơn cháu. Đây cháu để đây nha bà nhá. Vâng. Thì tối có lạnh thì bà mang ra đắp bà nhá. Vâng. Vâng. Thôi bây giờ cũng đã muộn rồi bà ạ. Cháu cũng phải trở về để cháu chăm sóc nông trại của cháu.
Vâng. Thì hôm nào cháu lại sang chơi với bà sau nhé bà nhá. Với chị cháu về chúng ta nhá. Vâng ạ. Lúc nào đôi không đôi thì về chơi với bà. Vâng ạ, vâng. Vâng, cháu xin phép cháu về bà nhá. Vâng. Vâng. Tí có thời gian thì về chơi với bà. Chơi Vâng. với bà. Vâng ạ. Vâng. Cháu về nhá. Vâng, cháu xin phép bà nhá. Về. Thôi nhá, ở đây nhá. Đây.
Ba. Ba ơi. Bà tìm nhà cháu khó không bà? Đấy thì bà sang ngoài này uống nước bà ơi. Bà ra bàn uống nước đợi cháu đi rửa tay đi nhá. Bà nhá. Vâng. Bà ra ngồi bàn đi ạ. Bà tìm nhà cháu khó không bà ơi? Vâng. Không khó đâu. Ngày xưa bà cũng qua đây. À vâng. Vâng. Ơi cháu đi vào uống nước này bà. Vâng. Nước cháu. Vâng. Cháu đi vào uống nước bà. Vâng. Bà còn mang cái túi gì đấy? Chúng khoai. À khoai ạ. Khoai thì bà biếu cháu. À vâng, bà biếu cho cháu á. Ừ. Để đó cháu xem nào. Bà còn mang cả khoai sang cho cháu nữa. Bà chả có cái gì đâu. À, vâng. Chút khoai thôi. Bà mang cho cháu nhiều thế. Ăn đi. Vẫn còn nóng này bà. Vâng. Vâng. Không có nóng. Biết mà. Bà khác trồng được hả bà? Vâng. Vâng. Đây bà ơi, cháu mời bà ăn này. Bà. Vâng. Ăn khoai đi cháu. Vâng, bà ăn đi bà ơi. Vâng. Khoai của bà ngon lắm bà. Ngon hả? Khoai của bà ngon đấy bà. Miu ơi, Miu, đây Miu. Miu Quang Miu. Đây. Đây. Đấy bà. Đây. Đây là bà cụ nhá, đến đây bà cụ đến đây chơi không được bắt nạt bà nhá. Được chưa? Đây, trên này Miu, đây. Đây, đây, đây bà. Bán khoai đi bà. Khoai của bà trồng ngon quá bà. Ngon mà. Bà trồng được nhiều không cái khoai này ấy? Nhiều thứ. À. Bà lâu quá bà không vào thôn này. Thì bây giờ bảo ở đây thấy con cháu làm chân chạy thì đẹp lắm. À vâng. Cái gì cũng có. Bà cháu lâu lịch chưa? Cháu ạ. Cháu thì cháu về được một thời gian rồi bà. Vâng. Cháu lần này cháu về cháu thay đổi cái muốn là cải tạo lại nông trại của cháu cho nó Đâu giờ không đẹp vào hơn đây ạ. thì cái khu này nó biến chuyển hết rồi. Vâng. Không bằng ngày xưa rồi. Vâng. Cháu có nuôi lợn gà nhiều không? À vâng, cháu cũng nuôi được một chút thôi bà. Cháu cũng bẫy được một vài con heo rừng với cả lợn của nhà nữa. Cháu thì làm chân trại cũng đẹp lắm. Bà ơi, bây giờ cũng muộn rồi đấy. Cháu mời bà ở lại ăn cơm với cháu một bữa cơm bà. Vâng. Cháu thì làm một xíu là xong thôi. Thì bà ở lại ăn cơm với cháu nhá. Vâng. Bà uống nước đi bà.
Nước đó. Bà ngồi uống nước, ngồi chơi. Cháu thì đi làm cơm thì tí hai bà cháu mình cùng nhau ăn bà nhá. Vâng. Thế bác ngồi đây bà nhá. Bà ơi, bà cứ ngồi đây chơi nhá. Cháu đi làm thịt con gà một chút là xong thôi bà. Rồi hai bà cháu mình ăn cơm. Vâng. Xin cháu rau mấy con lợn đẹp thế. Đấy, ăn đi. Ăn đi. Bà ơi, lúc sáng cho săn no rồi, chắc giờ nó không ăn đâu bà. Vâng, bà cứ ra ngồi chơi mình nghỉ ngơi đi bà ơi. Thế cháu nhốt hai con mình đừng ở trên này. Vâng ạ. Mấy con lợn rừng này ăn giỏi lắm. Ngon.
Bà ơi, bà ngồi chơi uống nước nha bà nhá. Bà đợi cháu một chút thôi ạ. Vâng. Vâng. Bà ơi, bà cứ ngồi chơi uống nước bà nhá. Vâng.
Bà ơi, bà đói chưa bà? Đói rồi. Vâng. Đói rồi thì hai bà cháu mình ăn cơm bà nhá. Vâng. Đây bà ơi, đây của bà đây. Để cơm cho con Miu nữa bà. Đói chưa Miu? Đây, tôi đi Miu. Ăn nhiều vào nhá. Vâng. Và thì cháu nấu đồ ăn có ngon không bà? Ngon. Bà tự ăn tự nhiên nhá. Vâng. Bà ăn có vừa miệng không bà? Vừa miệng đấy. Vâng. Ăn cháo ăn ngon lắm. Vâng. Thế từ bây giờ trở đi ấy, bà có thời gian rảnh rỗi bà cứ đến đây chơi với cháu. Cháu Vâng. sẽ nấu những món ăn thật là ngon để Vâng. hai bà cháu mình cùng nhau ăn. Cháo ăn ngon. Vâng. Đây bán cũng người Ăn đến ngon. Bán nhiều vào nhá. vâng. Đây là- Rồi. Vâng. Bà cố ăn nhiều nhá để có sức khỏe vào nhá. Vâng. Ăn nhiều vào bà nhá. Vâng. Bắp cải này cuốn với thịt khá là ngon bà nhỉ. Vâng, ngon lắm. Để cháu muốn dối thì về làm cho bà ăn. Cháu làm ngon lắm. Vâng. Thế bà phải ăn thật nhiều nhé bà nhá. Thế bà ăn đi. Đây, ăn nhiều. Ăn nhiều bà. Thôi bà ăn đi. Bà ăn nhiều bà. Bà ơi, từ nông trại của cháu đến chỗ nhà bà nó cũng không cách xa lắm đâu. Khi nào bà có thời gian rảnh rỗi thì bà cứ sang đây để cháu nấu những món ăn ngon thì hai bà cháu mình cùng nhau ăn bà nhá. Vâng. Bà ăn nhiều rồi nhá. Bà cho Miu á. Bà cho kìa Miu. Miu kìa, bà cho kìa. Bà ăn nhá. Bà cố gắng ăn thật nhiều vào nhá. Vâng. Ăn nhiều.